Rồi sau khi vô hàng chờ hết thì các bạn bấm xác nhận để mình cài luôn một lần cho nó tránh mất thời gian. Sau khi cài xong á thì rep riêng lại cái đó, đồng hồ số này các bạn thấy không, nó sẽ đổi ha, thời tiết thì pin đồ nó hiện trên màn hình luôn. Nói chung cái này dạng như đồng hồ iOS 16 trở lên á. Carrier có luôn nè, các bạn xem ứng dụng trên xe hơi cần thì các bạn cài nha. Nói chung iOS này giờ mình giao red là vĩnh viễn luôn nha. Alo, xin chào các bạn. Hôm nay có bạn học sinh nó gửi mình xem dùm cái điện thoại nè. Nói chung là nhờ mình giao red dùm. Máy này chắc cũng ra khá là lâu rồi, để mình xem coi. 6S Plus iOS 15.8.7 ha. Cái iOS này là để mình vô trang chủ mình xem thử nó có cho mình cài cái Tronix không. Nếu mà cho cài Tronix thì mình giao red không cần máy tính nha. Còn nếu mà không được thì mình phải cần máy tính rồi. Các bạn vô cái trang chủ nè, vô cái cài đặt Troy Store nè, rồi mình kéo xuống mình xem thử cái máy mình con chip gì, iOS máy nằm trong cái khuôn khổ nào. Cái iOS này thì không có cài được Tronix rồi, phải cài Tron Restore nha, là bắt buộc mình cần cái máy tính nha. Thì các bạn bấm vô đây tải những cái file này về rồi cài cho mình hết nha, nhớ cài cái Python đầy đủ ha. Bấm vô đây tải nè, các bạn cứ bấm vô tải bình thường thôi, ở đây là người ta cho tải free hết. Sau khi tải xong á mình cài hết cái file iTunes rồi Python, rồi mình mở cái file ESL lên. Cái này là Tron Restore ha, mình cài trực tiếp từ cái máy tính luôn. Rồi mình ghim vô cái điện thoại, chờ một lát cái file CMD nó hiện lên này, nó kêu mình là có cái ứng dụng nào mà không có dùng thì mình cài Tron Helper thông qua ứng dụng đó. Các bạn nhớ cho mình là gõ bằng tiếng Anh nha, có nghĩa là ví dụ ứng dụng mẹo thì mình gõ là tiếng Anh là tiếp, hoặc là ứng dụng sách gì đó, nói chung gõ bằng cái tiếng Anh là được. Ứng dụng nào các bạn không dùng ở đây là mình gõ ứng dụng mẹo, nhớ gõ tiếng Anh cho mình nha, rồi enter. Chờ một lát là cái lệnh CMD nó chạy, điện thoại mình nó sẽ khởi động lại. Có nghĩa là lát nữa mình vô cái ứng dụng mẹo mình cài Troy Store nha, nó dạng như vậy thôi. Nói chung nó thông qua một cái ứng dụng nào đó mà các bạn không dùng để mình cài Troy Store. Lúc này thì không có cần máy tính nữa, các bạn bỏ máy tính qua một bên, mình chia sẻ tiếp với các bạn nè. Oh my God. Sau khi máy reboot rồi mình vô ứng dụng mẹo, thấy không các bạn, thấy không, nó sẽ kêu mình cài cái Tron Store này, phải chờ kết nối lại internet rồi các bạn bấm. Đợi một lát nó sẽ cài cái Tron Store cho mình. Tron Store để làm gì, là để cài những cái file IPA là mình cài qua Tron Store nha, rất là tiện nha các bạn. Sau khi mình cài Tron Store xong thì đối với các bạn nào mà không cần giao red chỉ cần cài những cái file IPA làm gì làm thì không có cần cái bước này đâu ha. Cái bước này là bước giao red nè, các bạn vô gõ từ khóa Dopamine GitHub giúp mình trong Safari nha, rồi bấm tiếp theo, rồi vô cái trang của nhà phát triển nè để mình cài cái Dopamine rồi giao red nha. Không có cài cái phiên bản cũ đâu, các bạn bấm vô đây nè, có những cái bản phát hành mới đó mình bấm vô. Ở đây nhà phát triển mới cập nhật mới nè, giao red cho những cái con iOS mới luôn nha. Tải thì các bạn bấm vô đây tải rồi cài thông qua Tron Store thôi, bấm vô tải bình thường. Thì các bạn nào mà không cần giao red thì không có cần cái bước này nha, nhớ cho mình ha. Rồi khi tải xong mình chia sẻ qua Tron Store là mình cài được cái Dopamine để mình giao red máy ngon lành. Này thì bước này thì nói chung là nó cũng khá là đơn giản rồi, hầu như ai cũng làm được ha. Sau khi cài cái Dopamine xong mình trở ra vô lại, nó sẽ hiện cái dòng ở dưới nè, giao red nè. Cái này là Dopamine phiên bản mới nha. Các bạn cài phiên bản cũ thì nó báo không hỗ trợ, phiên bản mới thì nó sẽ có chữ giao red ha. Ở đây các bạn xài cái ứng dụng nào thì mình cài, mình chỉ cần cái ứng dụng Sileo thôi. Đợi một lát máy nó sẽ giao red. Nó hỏi mật khẩu các bạn bấm một ký tự hay là bao nhiêu ký tự cũng được ha, trên dưới giống nhau thôi, không có cần thiết phải 1 2 4 5 6 gì đâu, mình bấm cái chữ gì mình nhớ là được rồi. Đợi một lát máy mình nó sẽ reboot lại. Như vậy là nó báo giao red thành công rồi đó các bạn. Nếu thấy gì khó khăn các bạn cứ nhắn tin cho mình biết thì mình chia sẻ nha.
Mời đẹp. Rồi để mình xem coi thử nó có báo Yared chưa. Rồi có xi leo liền luôn này các bạn. Nếu mà máy các bạn nào mà chưa hiện xi leo liền thì mình phải đợi nha. Đợi một lát ha, thì nó sẽ hiện thôi, để báo để Yared thành công nè. Này nhà phát triển mới cập nhật cái dopamine mới á, Yared như những iOS mới nhất luôn. Tại Apple nói chung là hiện nay rảnh hay sao các bạn, toàn là ra những cái phiên bản nhấp rồi nhé hoài à. Nhưng mà những nhà phát triển người ta vẫn theo kịp nha. Các bạn nhớ cho mình là mình phải cập nhật cái xi leo lên phiên bản 2.5.1 thì nó mới chạy ổn định nha. Bấm vô cập nhật nè. Nói chung trong này có cái gì thì các bạn phải cập nhật hết lên. Giờ nó phiên bản mới hết rồi thì mình phải chạy theo thôi. Sau khi cập nhật hết lên thì các bạn kiểm tra lại đầy đủ thì mình thêm cái nguồn nào đó, mình cài những cái tweet hay, chia sẻ với các bạn cái nguồn này, nguồn mới nè, của một nhà phát triển cũng ở Việt Nam á, khá là ok nha các bạn. Cái trang BVN nè, report này các bạn bấm vô, rồi thêm nguồn ở cái xi leo thì mình bấm vô, rồi mình thêm, rồi mình cài những cái tweet trong cái nguồn này thôi. Nói chung cái nguồn này mình thấy hiện tại nhà phát triển cũng đang có những cái tweet mới dành cho Rootlet cũng khá là ok nha. Các bạn cứ thêm cài thoải mái đó, không có tốn tiền tốn phí gì đó. Muốn thì mình donate thêm cho anh đó thôi. Ở đây mình cài thử cái tweet mà giống như là hồi xưa cài CDA là người ta kêu là cái barrel tùy biến cái màn hình chủ các bạn, kéo qua kéo lại nó nhảy hoặc là nó cuộn tròn để mình coi thử coi. Đó, ngon lành nè các bạn thấy không, tweet đồ hoạt động mượt mà luôn. Rồi tiếp tục để mình xem có cái tweet nào hay chia sẻ thêm với các bạn nha. Các bạn muốn đổi hiệu ứng thì mình vô trong phần cài đặt. Khi cài những cái tweet thì nó nằm trong phần cài đặt hết nha. Rồi các bạn cứ chọn thoải mái, chọn xong rồi mình trở lại, rồi mình test những cái hiệu ứng thôi. Rồi thêm một số cái nguồn hay mình chia sẻ nhanh với các bạn luôn. Wow. Cái này là giờ mình cài cái switch là thay đổi cái đồng hồ số nè. Nhiều lúc nó nhìn nó kiểu mà truyền thống quá, mình không thích thì mình cài cái switch này. Cũng từ nhà phát triển đó luôn. Các bạn bấm vô cài. Rồi từ từ mình xác nhận nha. Mình cho nó chờ đi. Rồi tiếp tục vài cái switch nữa rồi mình xác nhận luôn một lần nha các bạn. Đấy, camera nè. Cái này là xem những ứng dụng trên xe hơi. Ví dụ các bạn muốn xem YouTube trên xe hơi thì mình cài cái switch này, kết nối từ điện thoại vô cái màn hình trên xe hơi rồi mình xem thoải mái thôi. Rồi thêm một cái switch hay cái này là giống như trong cài đặt mình kéo nó hiện những cái hiệu ứng khá là hay nha. Rồi sau khi vô hàng chờ hết thì các bạn bấm xác nhận để mình cài luôn một lần cho nó tránh mất thời gian. Sau khi cài xong rồi rep green lại cái đó, đồng hồ số này các bạn thấy không, nó sẽ đổi thời tiết thì pin đồ nó hiện trên màn hình luôn. Nói chung cái này dạng như đồng hồ iOS 16 trở lên Camera có luôn nè. Các bạn xem ứng dụng trên xe hơi cần thì các bạn cài nha. Nói chung iOS này giờ mình giao red là vĩnh viễn luôn nha. Hầu như là các bạn reboot máy thì mình giao red lại thôi, khá là ngon. Cái này là cái tùy biến những cái hiệu ứng trong phần cài đặt. Các bạn thích gì thì các bạn cứ test. Mình chia sẻ nôm na vài cái switch mình thường dùng thôi. Cái đồng hồ số thì ở đây cái phần thời gian các bạn không có thích nó hiện cái phông chữ như vậy thì mình vô thời gian nè, rồi chọn qua cái ô tùy chỉnh. Trong này nó sẽ có rất là nhiều cái phông chữ nha. Các bạn thích cái phông chữ nào thì mình chọn, thì theo nhu cầu của mọi người đâu thôi. Nói chung là những cái switch này hầu như là nó không có hao pin nha. Nhiều lúc các bạn nói ra red chi để làm gì mà nó hao pin, làm gì ra red làm gì cho cực, không phải đâu các bạn. Nói chung mình test thì có nhiều switch công nhận nó hao pin thiệt nhưng mà rất là hiếm nha. Còn mấy switch này thì mình dùng ok, pin bọng rồi. Nói chung mấy các bạn hao pin thì nó hao chứ đừng có đủ thừa ra red nha. Rồi để mình reboot máy lại coi thử nó có còn ra red hay không. Sau khi các bạn dùng hết pin mà hoặc là reboot máy thì ra red nó sẽ bị mất. Mất thì khá là đơn giản thôi, không cần máy tính đâu. Các bạn giao red lại, những cái switch mình cài nó mất luôn nè. Giao red lại bằng cách nào thì mình vô phần dopamine nè, rồi bấm lại chữ giao red thôi là nó sẽ tự động giao red lại cho mình. Khá là ngon nha các bạn. Chứ nhiều lúc các bạn ví dụ như xài điện thoại phải cái chuyện hết pin là bình thường, rồi phải mỗi lần hết pin phải ghi máy tính rồi giao red lại thì nó khá là bất tiện nha.
Những cái iOS này dòng thấp thấp các bạn dùng ok nè, ví dụ 5S cho đến 7 Plus á, xài mình thấy khá là mượt mà nha. Đó, sau khi reboot máy lại thì nó sẽ có lại những cái tweak cho mình thôi. Thì các bạn muốn cài những cái file EBA cài thông qua cái Joy Store thì mình tìm những cái nguồn uy tín. Ví dụ cái nguồn hồi nãy mình vô nè, của cái bạn nhà phát triển này, rồi các bạn cứ tải thôi. Kho EBA nè, mình bấm vô có file ghi âm, rồi những cái file PixArt rồi gì đó, nói chung là rất là nhiều nha. Mình thích thì mình cài ha. Rồi các bạn thấy vui vẻ thì donate thêm cho anh đó. Ở đây có cái thông tin liên hệ nè. Đó, vui vẻ nha anh em. Thì nói chung mình thấy cái nào mà kết cho mình thì mình ủng hộ người ta thôi. Các bạn xem video cảm thấy hay kết thì like, đăng ký kênh, chia sẻ giúp mình. Xin chào, cảm ơn các bạn.